Mọi người ơi, hội chợ kích cầu mua sắm ẩm thực hàng Việt Nam và Thái Lan đang diễn ra tại Trung tâm Văn hóa Thể thao Tân Bình tại địa chỉ số 448 Hoàng Văn Thụ từ ngày 27 tháng 6 tới hết ngày 5 tháng 7 này. Hội chợ Thái Lan đợt này là sẽ quy tụ rất là nhiều các gian hàng sản phẩm khác nhau luôn nha. Và đặc biệt là hàng Thái Lan chính hãng, có luôn cả hàng Việt Nam và hàng Thái Lan luôn. Và đến với hội chợ đợt này là mọi người sẽ mua được rất là nhiều sản phẩm với giá ưu đãi chấn động. Bạn nào mà có tính mua mấy cái loại giày dép Thái thì hội chợ đợt này cũng có luôn nha. Và rất là nhiều các mẫu mã đa dạng, mà mẫu mã nào cũng đang có chương trình giảm hết trơn á. Có luôn mấy cái loại dầu hít Thái Lan nha. Bây giờ mọi người không cần đi Thái mà vẫn có thể mua được mấy cái loại dầu hít rồi nè. Anh ơi, em cũng ăn khô nữa, khô nó nhìn ngon quá nè. Cái này có khô cá chỉ vàng, sốt chua ngọt 45k, cá mai sấy Thái 65k, cá bò nướng cũng có 60k à. Còn có khô bò nữa kìa. Anh mua cho em 1 ký nha. Đặc biệt là mỗi buổi tối ở đây sẽ biểu diễn tổ chức văn nghệ, ca nhạc Lotto Show, biểu diễn xiếc ảo thuật hàng đêm luôn đó mọi người. Nên là có gì thì mọi người dẫn em nhỏ, trẻ em, người thân gia đình mình đi tới hội chợ trải nghiệm liền đi nha. Thì ngoài tới đây mua sắm ra thì cũng có luôn các gian hàng ẩm thực nha mọi người. Rất là nhiều các món ăn luôn, và mình thấy giá cả được công khai rõ ràng.